đến rồi, còn bao việc phải lo khắp nhà. Ai mong chờ xuân, riêng mình chỉ thấy sao sợ quá. Nào là công việc, mua sắm để cả nhà đón Tết. Tết ơi, sao quá mệt. Một tay làm bếp, một tay giặt giũ. Thấy thương mình ghê, công chuyện bồn bề chẳng ai thèm giúp. Không ai thèm giúp. Đến khi giao thừa vẫn còn đầy việc. Làm mâm cơm cúng vẫn mãi trắng sông, giờ biết thế nào? Biết thế nào? Xuân đã đến rồi, kia nắng vàng hồn nhiên nói cười. An yên ngày mới, trong lòng bỗng hát câu thảnh thơi. Biển xanh sóng sổ, tim nó đùa từng nhịp chan chứa.